vào nhìn thì nó bắt mắt. Trước em đều đi ra ngoài Hà Nội em làm cổ Thăng Long cả Thủy Tiên ngoài đây làm thuê đối bác ở đây. Em năm nay em bán sớm cái cây này thì mỗi năm là sang tháng 12 đầu tháng 12 thì các bác bắt đầu mới đi mua về chơi, nhưng năm nay các bác chơi sớm. Đây em bán đánh đi mấy chục cây. Quất này là không ghép được đúng không? Không. Chủ yếu là công chăm sóc cũng nhiều đúng không? Thì, em có hai vợ chồng đấy là cứ từ sớm đến tối nhá, ngày nào như ngày nào. Đi ra đồng không làm việc này là việc kia. Mình làm những cái loại to này thôi, còn đâu các bác có tuổi bây giờ các bác cứ chơi những cái hàng chậu nó nhỏ nhỏ ấy. Cái cây quất này, xong là em lấy vợ thì nhà làm. Trước em đều đi ra ngoài Hà Nội em làm, khu cổ Thăng Long với cả Thủy Tiên cái thứ, ngoài đây
đấy. À, cũng là làm quất đúng không? Em đi em ở ngoài những cây quất khác này nhỉ. Đấy, làm những cây quất. Xong Tết này ở đấy đánh cây luôn cho các bác ấy anh ạ. Thế đợt đấy mình ở nhà cũng rảnh đến chiều 30 Tết mới về. Thế là có rất nhiều kinh nghiệm mà làm cái này rồi. Thấy cái khu mình ấy là bị lột, thế là mất hết. Đúng rồi. Ở khu em là may là không bị anh ạ. Nhưng cái vườn này là không có vấn đề gì về lũ lụt. Nếu mà cây quất này mà bị ngập cái là hỏng đấy anh ạ. Hỏng hẳn luôn.